Cặp chân của nó là giá trị nhất. Đấy, có thể con gà 2 triệu nhưng họ sẵn sàng bỏ 1 triệu ra chỉ mua đôi chân thôi. Đấy, nó đặc trưng là con gà khác không thể có được. Đấy, một cặp chân của nó có hàng 1 cân đến 1,5 cân. Cái độ ngon của nó là giòn ngọt, mình chế biến được nhiều món. Chân lại to, đôi chân này mà giờ mà xào thì nó là số 1 rồi, không gì bằng được rồi.